Bạn có bao giờ giao dịch mà lệnh bị âm? Nhìn vào lệnh âm ngày càng sâu, tim đập nhanh, tay run và trong đầu chỉ còn hai lựa chọn: cắt lỗ, chấp nhận mất tiền, hay là cân lệnh, hy vọng giá quay đầu. Nếu bạn từng trải qua cảm giác này thì chào mừng bạn đến với tâm lý gồng lỗ, kẻ thù số 1 của trader thành công. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ vì sao con người ghét cắt lỗ, sự khác biệt giữa cắt lót hay là cắt lỗ và hedging, khi nào nên cắt, khi nào có thể cân, và một quy tắc giúp bạn không bị cháy não mỗi khi lệnh âm. Xem đến cuối, bạn sẽ không còn bị thị trường điều khiển cảm xúc nữa. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu tâm lý gồng lỗ là gì. Tâm lý gồng lỗ đó là khi lệnh bị âm, bạn không muốn đóng lệnh vì sợ thừa nhận rằng mình sai, và trong đầu vẫn luôn luôn hy vọng rằng giá sẽ quay lại, lệnh sẽ có lời, hoặc xấp xỉ lỗ về không thì sẽ cắt lệnh. Tâm lý của bộ não con người đó là nó ghét mất tiền gấp nhiều lần so với kiếm tiền, nên luôn tự lừa mình chắc nó sẽ quay lại, và thế là bạn càng giữ lệnh, lỗ nhỏ thành lỗ to, tài khoản từ đau nhẹ thành đau nặng. Về cut loss hay còn gọi là stop loss, tức là chúng ta đã chấp nhận sai, đóng lệnh theo kế hoạch, bảo vệ tài khoản. Một trader chuyên nghiệp coi cắt lỗ là chi phí kinh doanh, không phải thất bại. Ví dụ, bạn lỗ một lệnh 2%, bạn vẫn còn 98% tài khoản để chiến tiếp. Khi bạn đã gồng lỗ đến 30% rồi thì sẽ rất khó hồi lại. Thế còn thực hiện hedging ấy, tức là chúng ta mở một cái lệnh ngược chiều với cùng khối lượng. Cái lệnh đó nó sẽ khóa cái mức lỗ hiện tại lại. Ví dụ, bạn đang buy vàng, giá giảm mạnh, bạn sell cùng khối lượng. Lúc này, lời lỗ đứng yên, tài khoản tạm thời đóng băng. Nhưng vấn đề ở đây đó là hedging nó không xóa lỗ, nó chỉ trì hoãn quyết định. Cùng so sánh nhanh giữa cut loss và hedging ấy, thì cut loss ấy, nó làm chúng ta đau nhanh nhưng mà nhẹ, dễ hồi phục. Thế còn hedging thì đỡ đau lúc đầu, tuy nhiên dễ dối. Và khi chúng ta hedging, chúng ta để lệnh qua đêm thì sẽ phải chịu thêm phí scrap, dễ overtrade. 90% các trader mới khi thực hiện hedging thì sẽ lỗ nặng hơn, cho nên bạn hãy rất cẩn thận với cái phương án này nhé. Nó đòi hỏi chúng ta phải có kinh nghiệm nhất định trong thao tác. Bởi lẽ khi hedging rồi, chúng ta cần phải biết khi nào gỡ lệnh buy, khi nào gỡ lệnh sell, hoặc là đóng cả hai lệnh. Vậy câu hỏi đặt ra đó là khi nào bạn nên cắt lót, khi nào bạn nên hedging? Bạn nên thực hiện cắt lỗ hay là cắt lót khi mà giá phá cấu trúc, tin tức lớn ngược hướng, lệnh vào sai kế hoạch, không có chiến lược rõ ràng. Quy tắc ở đây là khi mà lệnh bị sai thì chúng ta sẽ chấp nhận là đóng lệnh, không tranh cãi với thị trường. Trường hợp hedging ấy thì nó chỉ phù hợp khi mà bạn có kế hoạch từ trước, hiểu rõ cấu trúc thị trường, có chiến lược thoát hedge. Ngoài ra thì bạn cần phải có tài khoản lớn, đòn bẩy thấp. Nếu bạn hedge chỉ vì sợ cắt lỗ thì đó không phải là chiến lược, đó là hoảng loạn. Để giúp cho các bạn áp dụng được tốt hơn ấy, thì ở đây tôi nêu ra một cái quy tắc vàng với 3 bước khi chẳng may lệnh bị âm, các bạn nên lưu ý. Bước thứ nhất của quá trình này đó là bạn nên dừng lại, không vào thêm. Khi đó bạn cần phải tự hỏi mình rằng setup còn đúng hay là không. Và khi đã phân tích kỹ về thị trường rồi, các bạn mới quyết định cắt lệnh hoặc là hedge theo kế hoạch. Rất lưu ý là không nên thực hiện quyết định trong trạng thái sợ hãi, cay cú hoặc là muốn gỡ lại thị trường những cái lệnh đã bị thua. Bạn hãy nhớ kỹ, trader sống sót trên thị trường không phải là người luôn đúng, mà họ là người lỗ nhỏ, còn vốn, còn tâm lý, còn cơ hội. Cắt lót là kỹ năng bắt buộc, hedging chỉ là công cụ nâng cao. Quá trình giao dịch, bạn hãy cân nhắc kỹ từng tình huống cũng như là các cái phương án khi áp dụng. Và trước khi kết thúc video thì tôi đưa ra một cái tình huống thực chiến như thế này. Đây là cái lệnh tiếp theo của cái tình huống mà tôi đưa ra trong cái phần đầu video đấy ạ. Các bạn thấy là với cái lệnh giao dịch như thế này thì khi mà tôi mới giao dịch ấy, nó âm vài chục đô. Ở cái thời điểm đầu video ấy thì cái lệnh này nó âm hơn 100 đô, gần 200 đô. Tuy nhiên lúc đó tôi không cắt lệnh, tôi cố gắng giữ lệnh, và đến bây giờ thì các bạn thấy này, nó đã âm một con số rất là lớn, đó là hơn 600 đô, quá 50% tài khoản. Đó. Rõ ràng để một cái lệnh âm như thế này thì làm cho cái tài khoản nó hồi phục được chúng ta phải mất khá là nhiều thời gian. Bây giờ nếu như mà chúng ta cắt lệnh thì cái lệnh nó cũng đã âm quá nhiều rồi, đúng không ạ? Nhưng nếu như mà chúng ta hết lệnh thì chúng ta cũng chỉ giữ lại cái lệnh âm này mà thôi. Đấy, chưa biết khi nào là chúng ta sẽ bỏ cái lệnh buy, khi nào chúng ta bỏ cái lệnh sell để cho cái tài khoản của chúng ta nó có thể hồi lại cái con số là 1.000 đô như cái vốn ban đầu. Tuy nhiên ở đây nếu như các bạn không cắt lệnh và cũng như là không hết lệnh thì cứ để như thế có thể dẫn đến cái tình huống đó là giá nó tiếp tục đi lên và cái lệnh sell này nó bị thua đậm hơn nữa, và thậm chí nó hoàn toàn có thể cháy tài khoản. Đó. Một lệnh đã cháy tài khoản rồi, như vậy là chúng ta sẽ không còn những cái cơ hội để có thể làm lại nữa. Cho nên trong thực tế giao dịch ấy, các bạn cần phải có một cái kế hoạch rõ ràng. Khi nào nên cắt lót thì các bạn phải tính toán sẵn, hoặc là đến một cái trạng thái giá nào đó thực hiện một cái lệnh hedging thì các bạn cũng phải tính toán từ trước.
Giao dịch không có kế hoạch có nghĩa là chúng ta đã chuẩn bị cho thất bại rồi. Và đây cũng là toàn bộ những cái nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Quá trình tìm hiểu, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất.